sự tha hóa đạo đức và kêu gọi chung tay chấn hưng Phật giáo. Phật giáo, với lịch sử hơn 2.500 năm, đã truyền tải những giá trị tinh thần và đạo đức sâu sắc dựa trên giáo lý của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Tuy nhiên, trong thời gian gần đây, có một số hiện tượng đáng buồn xảy ra khi một số tăng ni lợi dụng hình ảnh nhà tu để trục lợi cá nhân, xa rời những giáo lý cơ bản của Đức Phật. Hiện tượng một số tăng ni lợi dụng hình ảnh nhà tu để kêu gọi cúng dường và sau đó sử dụng tiền cúng dường cho những mục đích cá nhân xa hoa đã gây ra sự bức xúc và lo lắng cho nhiều Phật tử chân chính. Những hành vi này không chỉ làm mất đi sự thanh tịnh của đạo Phật mà còn làm xấu hình ảnh của tôn giáo này trong mắt công chúng. Các hiện tượng như mua xe sang, đeo đồng hồ bạc tỷ, ngồi giảng pháp trên ghế sen dát vàng và có người che dù lộc khi đi lại là những biểu hiện rõ ràng của sự tha hóa đạo đức. Những hành vi này đi ngược lại hoàn toàn với giáo lý của Đức Phật, người đã từ bỏ tất cả các tài sản vật chất để tìm kiếm sự giải thoát và giác ngộ. Không chỉ có các Phật tử bức xúc, mà chính các vị sư trong tăng đoàn cũng đã lên tiếng tố giác những hành vi suy đồi đạo đức này. Những vụ việc liên quan đến quan hệ trai gái giữa tăng ni, cùng với những hành vi trục lợi cá nhân, đã gây ra sự bức xúc cực độ trong cộng đồng Phật tử. Sự im lặng của giáo hội Phật giáo trước những sự việc này càng làm tăng thêm sự thất vọng và lo lắng về tình trạng suy đồi đạo đức trong hàng ngũ tăng ni. Trong các kinh điển Phật giáo, Đức Phật đã nhấn mạnh rất nhiều về sự thanh tịnh và khiêm tốn. Ngài luôn dạy rằng mục đích của đời sống tu hành là để đạt đến sự giác ngộ và giải thoát khỏi luân hồi sinh tử, chứ không phải để tìm kiếm các lợi ích vật chất. Kinh Tứ Niệm xứ Satipatthana Sutta, Đức Phật dạy rằng người tu hành phải luôn giữ tâm thanh tịnh, không bị dính mắc vào các thú vui vật chất. Kinh Pháp Cú Dhammapada, Đức Phật nhấn mạnh rằng không có tài sản nào lớn hơn trí tuệ, không có gia sản nào lớn hơn đạo đức. Kinh Diệu Pháp Liên Hoa Saddhammapunjarika Sutra, kinh này cũng đề cập đến sự quan trọng của lòng từ bi và sự khiêm tốn trong đời sống tu hành. Trong các kinh điển Phật giáo, thời kỳ mạt Pháp được mô tả là giai đoạn mà giáo lý của Đức Phật bị suy thoái, con người không còn tuân theo những giáo lý chân chính, và sự thanh tịnh của đạo Phật bị xâm phạm bởi những hành vi bất chính. Thời kỳ này là một lời cảnh tỉnh cho tất cả chúng ta về sự cần thiết phải giữ gìn và bảo vệ những giá trị cốt lõi của đạo Phật. Kinh Đại Bát Niết Bàn Mahaparinirvana Sutra, trong kinh này, Đức Phật đã tiên đoán rằng trong thời kỳ mạt Pháp, nhiều người sẽ mặc áo cà sa nhưng không tuân theo giáo lý chân chính, làm mất đi sự thanh tịnh của tăng đoàn. Để chấn hưng đạo Phật, chúng ta cần có những hành động cụ thể và thiết thực. Giáo dục Phật tử và tăng ni cần đẩy mạnh việc giáo dục các giá trị cốt lõi của Phật giáo, giúp mọi người hiểu rõ về giáo lý và cách thức tu hành đúng đắn. Giám sát và quản lý tăng đoàn cần có những biện pháp giám sát và quản lý chặt chẽ để ngăn chặn các hành vi trục lợi cá nhân, bảo vệ sự thanh tịnh của tăng đoàn. Tăng cường thực hành tu tập, khuyến khích tăng ni và Phật tử thực hành tu tập chân chính, giữ tâm thanh tịnh và khiêm tốn trong đời sống hàng ngày. Đạo Phật đã và đang là nguồn cảm hứng lớn cho nhiều người tìm kiếm sự giải thoát và giác ngộ. Tuy nhiên, sự tha hóa đạo đức trong một số tăng ni đã làm mất đi hình ảnh thanh tịnh của đạo Phật. Chúng ta cần phải cùng nhau chấn hưng đạo Phật, bảo vệ và phát huy những giá trị cao đẹp mà Đức Phật đã truyền dạy. Hãy cùng nhau duy trì và bảo vệ sự trong sáng của đạo Phật, để ánh sáng của giáo lý Đức Phật luôn chiếu rọi và dẫn dắt chúng ta trên con đường tu tập và giác ngộ.